Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùa Tết, hầu như nhà nào cũng có thịt gà và bắp cải để trộn gỏi, nhưng mà ăn hoài thì vẫn ngán. Thịt gà dư không biết làm gì. Hôm nay Hana chia sẻ cách làm bánh bao từ thịt gà luộc và bắp cải còn dư hôm Tết. Bánh rất là mềm và xốp, đặc biệt rất thích hợp làm món ăn sáng để cho buổi đi làm kế tiếp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana. Đây là 200g thịt gà luộc. Mình sẽ đem đi xé nhỏ. Phần nhân thì có thêm 150g bắp cải rửa thật sạch, cắt dài khoảng 5cm, 100g hành tây cắt múi cao nhỏ, sau đó tách rời. 10g nấm mèo khô ngâm mềm, mình cũng cắt sợi khoảng 5cm. 20g hành tím băm nhỏ và 20g hành lá cắt nhỏ. Xong nguyên liệu mình sẽ đi xào nhân. Cho vào chảo một muỗng canh dầu ăn và đun nóng lên. Dầu nóng thì cho hành tím và hành tây vào. Xào khoảng vài phút, cho hành chuyển qua màu hơi vàng. Làm như vậy, phần nhân mình không bị ra nước. Khi hành thơm và có màu vàng nhạt, thì cho hết nấm mèo vào. Xào thêm khoảng 2 phút nữa để khử hôi mùi nấm. Sau 2 phút, cho hỗn hợp hành và nấm ra ngoài dĩa và để qua một bên. Cho chảo trở lại bếp, đun nóng thêm một muỗng canh dầu ăn và cho thịt gà, bắp cải vào, đảo đều lên. Gia vị nêm vào gồm có 1 muỗng cà phê đường cát, 1 muỗng cà phê bột nêm và 1 muỗng cà phê dầu hào. Mình trộn đều, xào phần hỗn hợp rau và thịt này khoảng 5 phút. Sau 5 phút, cho hết dĩa hành nấm lúc nãy vào, đảo đều lên. Thêm vào hành lá cắt nhỏ và nửa muỗng cà phê tiêu xay, trộn đều và tắt bếp. Cho nhân ra ngoài tô để cho thật nguội trước khi bọc bánh. Trong thời gian chờ nhân nguội, mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Dùng 4g men nở khô. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có men vàng thì bánh bao sẽ nở xốp ngon hơn là men đỏ. Không có cũng không sao. Thêm vào men 1 muỗng cà phê đường cát và 30g sữa ấm khoảng 35 độ C, khuấy đều lên để kích hoạt men. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng men mới thì mình không cần phải kích hoạt. Vì men của Hana mua khoảng 1 năm nên cần để kích hoạt để chắc chắn là men nở. Cho vào cối 110g sữa lạnh, 20g kem whipping. Không có, mình có thể thay bằng nước cốt dừa giúp cho bánh thơm ngon hơn, hoặc là sữa cũng được. 1,5 muỗng canh dầu ăn, khuấy đều lên. Bột thì Hana sử dụng 300g bột bánh bao, loại bột màu đỏ của Thái. Không có bột bánh bao, mình sử dụng bột mì số 8 cũng được. Thêm vào bột 3 muỗng canh đường cát, nửa muỗng cà phê bột nở baking powder và 1/4 muỗng cà phê muối. Rây đều hỗn hợp này lên. Men sau khi để khoảng 5 phút bong lên như gạch cua. Lúc này mình mới cho phần men vào phần hỗn hợp bột, trộn đều. Bột này mình có thể nhồi tay hoặc là nhồi máy. Nếu nhồi máy thì mình nhồi ở tốc độ thấp, khoảng 12 phút là bột mịn, không nhồi quá lâu. Tùy theo độ hút nước của bột mà cô bác, anh chị và các bạn gia giảm lượng sữa cho vào.
Bột đạt là bột mềm và mịn, không nhão và không khô quá. Túm tròn khối bột lại, thoa một ít dầu ăn xung quanh tô và thoa đều lên mặt bột. Bọc kín tô bột lại, đậy thêm một lớp khăn lên trên và để nơi ấm cho tới khi bột nở gấp đôi. Thời gian ủ bột của Hana có nhiệt độ khoảng 28 độ C là khoảng 45 phút. Bột sau khi nở gấp đôi thì mình sẽ ấn xẹp bột, sau đó chia bột làm 10 phần bằng nhau. Mỗi phần Hana cân được khoảng 54 gram. Túm tròn từng viên bột lại. Bột chưa làm tới, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ bọc kín để tránh bột bị khô. Bột sau khi vo viên xong đậy lại và để cho bột nghỉ khoảng 5 phút. Sau 5 phút, viên bột nào mình túm tròn trước thì mình lấy ra cán trước. Mỗi phần bột như vậy mình sẽ cán với kích thước khoảng là 10 cm. Khi bột đạt được kích thước khoảng 10 cm thì mình sẽ cán bột từ ngoài vào để cho các mép bột được mỏng, cho tới khi bột đạt thêm kích thước khoảng 11 cm. Tiếp tục làm như vậy cho tới viên bột cuối cùng. Và cũng nhớ, viên bột nào làm trước thì mình lấy ra để tạo hình trước. Mỗi viên bột như vậy thì cho vào khoảng 2 muỗng canh nhân. Thoa một ít lớp mỏng xung quanh mép bột, làm như vậy một chút mình gói bánh không bị bung mép ra. Bánh sau khi tạo hình xong không cần phải ủ lâu, chỉ cần để khoảng 10 phút. Sau khi tạo hình xong 5 cái, mình để qua một bên, đi chuẩn bị son nước để mình hấp bánh. Sau đó mới trở lại làm tiếp 5 cái còn lại. Sau 10 phút, nước bây giờ đã sôi, nhưng mà phần nước này sôi rất là mạnh. Cô bác anh chị và các bạn đừng vội đặt xửng bánh lên. Mình sẽ dỡ nắp ra để khoảng 1-2 phút, cho phần nước này hạ nhiệt sôi lăn tăn và cho xửng bánh lên hấp ở lửa vừa khoảng 10 phút là bánh chín. Khi hấp bánh, mình cũng nhớ đậy nắp xửng bằng một lớp khăn để tránh nước nhiễu vào. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi hấp được 10 phút. Bánh nở rất là to. Mình sẽ lấy bánh ra ngoài và tiếp tục hấp với phần bột còn lại. Với cách làm bánh bao vô cùng đơn giản, nhanh gọn này, cô bác anh chị và các bạn có thể tận dụng phần thịt gà và bắp cải còn dư hôm Tết để tạo ra thêm một món ăn ngon cho bữa ăn sáng gia đình của mình. Bánh nở to, căng phồng, rất là mềm và xốp, đặc biệt phần nhân rất là vừa ăn. Vậy là cô bác anh chị và các bạn vừa cùng với Hana tạo thêm một món ăn sáng bằng những nguyên liệu đơn giản có tại nhà sau mùa Tết. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn
bạn thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn một năm nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Tư tuần sau.